Untitled bakers, on bigger bolder baking, I like to Xin chào các thợ lập bánh tam bảo. take what I've learned as a professional pastry chef to share with you amazing Trên Bigger on the Pumpkin, tôi muốn dùng những gì tôi đã học với tư cách là đầu bếp bánh ngọt chuyên nghiệp để chia sẻ với các bạn những công thức nấu ăn tuyệt vời bằng kỹ năng đơn giản. recipes using simple techniques. So this week we are making no knead donuts, which require no machine and no deep fryer. Vì vậy tuần này chúng tôi sẽ làm bánh rán không nhào, không cần máy và không cần nồi chiên ngập dầu. So let's get baking. Chúng ta hãy nướng bánh. So I've made baked donuts before and they were a huge success with you guys. But the one question I got asked was, can you show us how to make a no knead donut dough? Trước đây tôi đã làm bánh rán nướng và chúng ta đã thành công rực rỡ với các bạn. Nhưng một câu hỏi mà tôi đặt ra là bạn có thể chỉ cho chúng tôi cách làm bột bánh rán mà không cần nhào không? These donuts are way less fussed than a traditional donut and they're a little bit healthier than the fried ones. Những chiếc bánh rán này ít cầu kỳ hơn so với bánh rán truyền thống và chúng tốt cho sức khỏe hơn một chút với những chiếc bánh rán. So we're going to start out in a large bowl, and the reason we use Vì vậy chúng ta sẽ bắt đầu trong cái bát lớn. a large bowl is because we're actually going to proof our dough in the same bowl, so we need to give it a lot of room. Và lý do chúng ta sử dụng các bát lớn là vì chúng ta thực sự sẽ nhào bột trong một cái bát nên chúng ta cần một cái chỗ cho nó. So into our bowl, I'm going to add in my flour, salt, Vì vậy vào cái bát của chúng ta tôi sẽ cho bột mì và men vào. and yeast. Now the reason I add them on separate sides of the bowl is because you don't Bây giờ lý do chúng tôi đặt chúng vào cách riêng biệt của bát và bạn không đem men lên muối sẽ ngừng hoạt động. Vì vậy chúng ta want to lay your yeast onto your salt because it will actually deactivate. So put them on separate sides of the bowl and then you can feel free to mix, but just don't lay them on top of each other. Vì vậy chúng ta ở các mặt riêng biệt của bát và sau đó bạn có thể thoải mái trộn nhưng chỉ không được đặt chúng chồng lên nhau. Okay, perfect. We're going to set this bowl aside and mix Được rồi, hoàn hảo. together all of our wet ingredients. Chúng ta sẽ đặt chiếc bát này sang một bên và tất cả nguyên liệu với nhau. In a separate jug, we're going to add in our warm milk and melted butter. Trong một cái bình riêng chúng ta sẽ cho sữa ấm bơ tan chảy vào. A recipe with all that Và một công thức với cả bơ như thế không thể tệ. butter cannot be bad. Vanilla extract, honey for sweetness, and your eggs. And then with Chiết xuất vani, mật ong để tạo vị ngọt và trứng. Và sau đó với cái nĩa nữa, chúng ta đánh thật đều và tất cả các thành phần với nhau. the fork, simply whisk all of these ingredients together really well. You'll notice that these are a lot of rich ingredients, but that's what makes this dough so nice. And butter, Bạn sẽ nhận thấy đây và rất là nhiều thành phần phong phú, nhưng đó là điều làm cho món bột trở nên ngon và đẹp mắt. Bơ và trứng. and eggy. It's delicious. Lovely. All of our eggs are mixed Trông chúng ngon quá và thật đáng yêu. up. Ingredients are combined. So now we're going to add our wet into our dry ingredients. Tất cả trứng của chúng ta được trộn lẫn, các thành phần được kết hợp. Then just take your spatula Vì vậy bây giờ chúng ta sẽ cho nguyên liệu ướt vào nguyên liệu khô. and mix until you've formed a dough.
sau đó chỉ lấy cái thìa của bạn trộn cho đến khi bạn tạo thành một khối bột. And this is it. What you're doing Và đây là nó. right now is eliminating the use of a machine. Những gì bạn làm bây giờ là việc loại bỏ sử dụng các máy móc. So give it a good mix up until all the flour is combined. It is a bit of a soggy dough. Ngoài ra sử dụng phương pháp không nhào phát triển một qua đêm có nghĩa là bạn đang phát triển nhiều hơn. Chúng ta hãy trộn lẫn với nhau khi tất cả các bột đều kết hợp. So that's okay. Also using a no knead method and developing your dough Vì vậy hãy trộn đều cho đến khi tất cả các bột được kết hợp với nhau. overnight means that you develop more flavor and Nó hơi nhão nhưng không sao. better texture. Okay, lovely. As you can see, all of our flour is wet. There's no lumps in our dough. It smells beautiful and rich and a little bit Nó có cái mùi đẹp và phong phú một chút vanilla. vanilla. Now the next part is where the magic happens. We're going to cover this in cling. Bây giờ phần tiếp theo là phép màu sẽ xảy ra. Film and let it sit at room temperature for 2 to 3 hours. Chúng ta sẽ học bọc cái này trong cái màng bọc thực phẩm và để nó ở nhiệt độ trong 2-3 giờ. Once your 3 hours are up, we're going to pop this guy in the fridge overnight and then we're going to use them the next day. But you can actually leave this dough for up to 3 days in your fridge and use it whenever you want. Now, Khi 3 giờ của bạn đã kết thúc, chúng tôi sẽ cho này vào cái tủ lạnh qua đêm và sau đó chúng ta sẽ sử dụng nó vào ngày hôm sau. Nhưng thực sự có thể để bột này trong tủ lạnh tới 2-3 ngày và sử dụng bất cứ khi nào bạn muốn. I do get asked a question, can you rush this step and do you have to put... Bây giờ tôi có được câu hỏi bạn có thể vội vàng bước này không và bạn có thể để nó tủ lạnh qua đêm và câu trả lời là có. Put it in the fridge overnight? And the answer is yes. It's all very important to the end result of your donuts. It's very important. Tất cả đều quan trọng đối với kết quả cuối cùng bánh rán của bạn. So here's the dough I made yesterday and it's been in the fridge all night long. So here. Tất cả đây là bột tôi làm ngày hôm qua và nó để ở trong tủ lạnh cả đêm. And as you can see, it's bubbly. Và sau đó bạn có thể thấy nó sủi bọt. It's around the same size as it was after approved. Nó có cùng kích thước khi nó được kiểm chứng. It doesn't grow a whole lot in the fridge. Look at this. Nó không phát triển nhiều trong tủ lạnh. Nhìn này. You can see the little bubbles. Bạn có thấy những cái bong bóng nhỏ. With no knead doughs, essentially what you do is you take out the need of a mixer and you add in time. Với bột nhào không cần nhào, về cơ bản những gì bạn làm lấy ra từ máy trộn và thêm vào đúng lúc. And time develops all of these gases, all of the bubbles, it strengthens the dough, it gives it all its texture. It's really a fabulous way to make bread. Okie dokie. Và thời gian phát triển tất cả các loại khí này, cái bong bóng nó củng cố bột nhào tạo ra tất cả các kết cấu của nó. Đó là thực sự một cách tuyệt vời để làm bánh mì. Ok. I'm going to stop poking the dough now. I'm going to turn it out onto a floured surface and start cutting it. Và bây giờ chúng ta sẽ ngừng chọc bột và tôi sẽ úp nó trên bề mặt đã rắc bột và bắt đầu cắt nó.
I don't know if you guys can see this, but if you get in there, what they're called are gluten strands, and that is strength. That is a sign of a strong dough. Tôi không biết liệu các bạn có thể thấy điều này không, nhưng nếu bạn vào đó, thứ mà họ sẽ gọi là sợi gluten, và đó là lợi thế, đó là dấu hiệu của bột mạnh. Beautiful, xinh đẹp. Beautiful. I'm going to flour the top of the dough a little bit, take my rolling pin, and I'm going to roll it out to around 1/4 of an inch thick. Tôi sẽ rắc bột trên cùng của bột và lấy cây cán bột của tôi sẽ cán nó ra với sợi dày khoảng 1/4 inch, vì nó sẽ nổi lên trong lò. Because it is going to rise in the oven. So somebody actually asked me the other day on Periscope, how can you tell it's a good dough? Vì vậy, ai đó đã thực sự hỏi tôi vào một ngày khác trên Periscope, làm thế nào bạn có thể biết một loại đồ bột tốt hay không? And you can always tell because it leaves you a nice clean bowl. You can tell by the touch how soft it is. It's seeing it growing, all of these. Và bạn có thể biết được vì nó để lại cho bạn một chiếc bát sạch đẹp. Bạn có thể biết bằng cách chạm vào nó mềm như thế nào. These types of things. Tôi thấy nó mềm và tốt. So what I use to cut out my donuts is a scone. Tất cả những thứ này. Vì vậy, những gì tôi sử dụng để cắt bánh rán của mình là một cái máy cắt bánh Cutter on the top of a nozzle because I'm not cắt bánh nướng, và phần trên của nó có một vòi ống vì. going to buy a donut cutter, and this works. Tôi sẽ không mua một chiếc máy cắt bánh rán này, và cái máy cũng hoạt động tốt. Just as well. And then we're going to save this guy because he is a donut hole, and donut holes are just as delicious. Sau đó chúng ta sẽ bên chàng này, vì nó là một chiếc bánh donut lỗ, và những chiếc bánh donut lỗ ngon nhưng chiếc bánh rán thông thường. As regular donuts. So we're going to bake those off too. Vì vậy chúng tôi sẽ nướng những thứ đó. If you wanted to do some filled donuts, like maybe with jam or Nutella, you could always leave it. Nếu bạn muốn làm một số bánh rán có nhân với mứt hoặc Nutella Whole without cutting out the center, bake it. bạn luôn có thể để nguyên bánh mà không cần bắt nhỏ phần nữa. Nướng, và sau khi chúng được nướng, And then once they're baked and cooled, you can actually fill them with jam or what. để nguội, bạn có thể cho mứt và bất cứ thứ gì bạn thích chúng. Whatever you like. Once your donuts are cut out, we're going to lay them on a baking tray lined with parchment paper. Sau khi bánh của bạn được cắt ra, chúng tôi sẽ đặt chúng lên lò nướng, và có cái khay nướng có lót giấy da. Now, it's really important to use a good quality baking tray because they have a tendency to get a little bit overcooked on the bottom. Bây giờ điều thật sự quan trọng là sử dụng khay nướng chất lượng tốt, vì chúng có xu hướng chín ở mặt dưới. So if you want to even double up on baking trays, that will help a lot to keep the bottom soft and the Vì vậy, nếu bạn muốn gấp đôi khay nướng sẽ giúp ích rất nhiều để giữ cho mặt dưới mềm và mặt trên cũng mềm. top soft. When you're laying your donuts on the tray, give them a bit of space each so they can grow and puff. Khi bạn đặt bánh rán lên khay, hãy chừa khoảng trống cho mỗi chiếc bánh để chúng có thể lớn và phồng lên. Once your donuts are all cut out, we're going to cover them with a towel and let them proof at room temperature for around 20 to 30 minutes. Khi những chiếc bánh rán của bạn đã được cắt ra,
chúng ta sẽ phủ chúng bằng chiếc khăn và để ở nhiệt độ trong khoảng 20-30 phút. Our donuts are proofed, and I want to show you guys what they look like when they're ready to be baked. So if you look, you can see that the edges Bánh rán của chúng tôi được thí nghiệm và chúng tôi muốn các bạn thấy chúng trông như thế nào khi sẵn sàng được nướng. have softened a little bit and it has risen up. So that means it's well proofed and ready Vì vậy, nếu bạn nhìn vào các cạnh mềm đi một chút, nó sẽ nhô lên. for the oven. But just before we Vì vậy, điều đó có nghĩa được thử nghiệm tốt và sẵn sàng cho lò nướng. pop them in the oven, I'm going to brush them with a little bit of melted butter because it gives Nhưng ngay trước khi bỏ chúng vào lò nướng, tôi sẽ phết chúng một ít bơ đun chảy và giúp chúng nó có màu vàng đẹp mắt ở bên ngoài. them a lovely golden brown colour on the outside. Now today we are baking these, but if you don't want to bake them and actually want to fry them, that will work just as well. Bây giờ hôm nay chúng tôi sẽ nướng những thứ này. Nhưng nếu bạn không muốn nướng chúng thật sự, muốn chiên thì đó cũng có hiệu quả. You only have to shallow fry them, you don't have to deep fry them. These guys are Và bạn chỉ cần chiên nông thôi, không cần chiên ngập dầu. looking great and they're ready for the oven. I'm going to bake my donuts at 375. Những người này trông tuyệt vời và chúng đã sẵn sàng cho lò nướng. Tôi sẽ nướng bánh nó ở nhiệt độ 375 độ F hoặc là 190 độ C trong khoảng 15 phút. Nhưng hãy để ý kỹ vì chúng chuyển sang màu nâu khá nhanh. 5 degrees Fahrenheit, which is 190 degrees Celsius, for around 15 minutes. Keep a close eye on them because they do brown quite quickly. While our donuts are in the oven, we're going to get cracking on our glazes. And we're going to make Trong khi bánh rán của chúng tôi đang ở trong lò nướng, chúng tôi sẽ làm nước lớp men của mình. 3 easy glazes, but they're also very similar. For the first one, we're going to mix together Và bây giờ chúng ta sẽ chia làm 3 loại bánh tráng men lớn đơn giản nhưng chúng đều giống nhau. icing sugar, vanilla extract, and milk. Đối với cái đầu tiên, chúng tôi sẽ trộn đường bột, chiết xuất vani và sữa với nhau. Trộn nó cho đến khi nó đẹp và mịn. Mix it together until it's nice and smooth. For the second, we're going to mix together icing sugar, vanilla extract, milk, and a little bit of Đối với bước thứ hai, chúng tôi sẽ trộn đường đóng băng, chiết xuất vani, sữa và một ít thuốc nhuộm thực phẩm màu hồng. pink food dye, and mix together until smooth. Và trộn đều chúng với nhau cho đến khi mịn. And then for our last, we're going to mix together icing sugar, cocoa powder, vanilla extract, and milk. Và cuối cùng chúng ta sẽ trộn đường bột, bột cacao, chiết xuất vani và sữa với nhau. This chocolate glaze looks delicious. I can't wait to try it. For all the recipes that you saw in today's video, everything can be found on Lớp men sô-cô-la này rất ngon. Tôi không thể chờ đợi nói với công thức nấu ăn mà bạn đã xem trong video ngày hôm nay. Everything mọi thứ có thể tìm thấy trên World Wide Web biggerpointparking.com on biggerbolderbaking.com. I just heard our timer go off, so let's check on our donut. Tôi vừa nghe đồng hồ của chúng ta kêu lên, hãy kiểm tra bánh rán của chúng ta. When the donuts are fresh out of the oven and still warm, that's when I like to dip them in the glaze because I feel like it soaks it up a lot. Khi những chiếc bánh rán mới ra lò nó vẫn còn ấm và đôi lúc tôi thích chúng và lúc mang và tôi cảm thấy nó ngấm nước tốt hơn và rất nhiều, khiến nó thậm chí còn có hương vị giống bánh rán hơn. Better and makes it taste even more like a donut. So I like to just immerse it in the icing. Vì vậy
để tất cả nhỏ giọt, không phải tất cả của nó rõ ràng. Then let it all drip off. Not all of it, obviously, we still want some. Bạn vẫn muốn một số trên đó cho bánh rán, bạn thực sự nhìn thấy ngay lập tức. On there for the donut. You can actually see already instantly, because the donut is warm, the icing sets and it forms this lovely Vì chiếc bánh còn ấm và lớp kem tạo thành lớp nhỏ đáng yêu này. little shell. For the donuts with the sprinkles on, I like to just dip the top in the icing. Đối với những chiếc bánh rán có rắc đường, tôi chỉ muốn nhúng chúng vào phần trên và trên lớp kem lạnh. And then pull it out. And I'm going to add the sprinkles on top. Và sau đó tôi sẽ rắc thêm lên trên. Kind of reminds me of a Simpsons donut. Don't be shy when adding on your sprinkles. Loại này làm cho tôi nhớ đến Simpson donut. Đừng ngại rắc thêm hương vị khác vào bánh của bạn. Now for the chocolate one, I do something similar. Just dip in the top and let. Bây giờ với món sô cô la tôi sẽ làm tương tự. Chỉ cần nhúng vào trên cùng và để phần thừa chảy ra. The excess drip off. I like to make my icings kind of thick so they like really hold on to your donut. So that's your own. Tôi thích làm lớp kem của mình thật dày để chúng thật sự bám chặt vào chiếc bánh rán của bạn, nhưng đó là sở thích riêng của bạn. Own preference. And if you want to dunk the whole thing in the icing, then go for it. So I'm gonna add. Và nếu bạn muốn nhúng toàn bộ vào lớp, bạn thì hãy làm đi. A little bit of grated chocolate onto the top of this donut just to give it a little bit of an extra oomph. Vì vậy tôi sẽ làm thêm một ít sô cô la nghiền lên chiếc bánh này để tăng thêm một chút hương vị cho nó. So these guys are best eaten warm, so I'm going to crack one open and have a little try. And I just want to show you the inside. You guys Vì vậy những món này còn ấm, tốt nhất là nên bẻ chiếc bánh ra và thử ăn một chút. can see all of the bubbles and the layers. That's what we created by fermenting this dough overnight. That's why it's a really good technique. It is. Và tôi chỉ cho muốn bạn thấy bên trong. Nếu bạn nhìn thấy tất cả bong bóng lớp đó là những gì chúng tôi đã tạo ra bằng cách lên men bột qua đêm. Gorgeous. You would never know that this is not a fried donut. This is. Đó là lý do tại sao một kỹ thuật thực sự tốt, điều này tốt đẹp. Such a great alternative to frying, especially if you haven't got a deep fryer or you don't want to fry. Like, why should you if you can bake them? Just as good. Make sure you share your photos of your donuts on my social media because I love to see them. Thank you so much for subscribing, and I'll see you back here every Thursday for more bigger, bolder baking. Tốt đẹp. Và bạn sẽ không bao giờ biết rằng chiếc bánh rán chiên này đây là một giải pháp tuyệt vời cho việc bánh rán. Và nếu bạn không có nồi chiên dọc vào muốn chiên giống như tại sao bạn làm như vậy, nếu chúng để nướng ngon như vậy, hãy chắc chắn rằng chia sẻ bánh rán của mình trên mạng xã hội của tôi vì tôi thích xem chúng. Cảm ơn bạn rất nhiều và đăng ký kênh hàng thứ 5 hàng tuần để biết thêm Picker Locker Pumpkin.